Učimo se vietnamščina. Tema lekcije: kuhinjski pribor. Cái đĩa. Krožnik. Cái bát. Skleda. Cái cốc. Skodelica. Cái cốc có quai. Lonček. Cái ly. Kozarec. Cái đĩa lót. Krožniček. Cái nĩa. Vilice. Cái thìa. Žlica. Cái thìa cà phê. Čajna žlička. Cái thìa canh. Jedilna žlica. Con dao. Nož. Con dao phết bơ. Nož za maslo. Đôi đũa. Jedilne palčke. Cái khăn ăn. Prtiček. Tấm lót đĩa. Podstavek za krožnik. Cái khăn trải bàn. Prt. Cái nồi. Lonec. Cái chảo. Ponev. Cái chảo rán. Ponev za cvrtje. Cái nồi nhỏ. Kozica. Cái nắp. Pokroka. Cái ấm đun nước. Kotliček. Cái ấm trà. Čajnik. Cái bình nước. Vrč. Cái khay. Pladenj. Cái bát lớn. Servirna skleda. Cái thìa múc. Servirna žlica. Cái thất. Deska za rezanje. Dụng cụ gọt vỏ. Lupilec. Cái bàn nạo. Strgalnik. Cái phới lồng. Žlica. Cái xẻng nấu ăn. Lopatika. Cái muôi. Zajemalka. Cái kẹp gấp. Klešče. Cái cốc đông.
Merilna skodelica. Cái thìa đông. Merilna žlica. Cái rổ. Cedilo. Cái rây lọc. Sito. Cái khay nướng. Pekač. Cái đĩa nướng. Posoda za peko. Cái bát trộn. Skleda za mešanje. Cây cán bột. Valjar. Găng tay lò nướng. Kuhinska rokavica. Cái tạp dề. Predpasnik. Cái khăn lau bếp. Kuhinska krpa. Lọ muối. Solnica. Lọ tiêu. Poprovnik. Cái lọ. Kozarec za vlaganje. Dụng cụ mở hộp. Odpirač za konzerve. Dụng cụ mở chai. Odpirač za steklenice. Cái rổ. Cái bát. Con dao phết bơ. Želite za vedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna, kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.